Báo Gepa hay còn gọi là báo săn hoặc cheetah theo tên tiếng Anh là một loài thuộc họ mèo và được xếp vào nhóm mèo lớn thuộc bộ ăn thịt. Nhưng có kích thước và tầm vóc nhỏ hơn nhiều so với 4 loài mèo lớn thực thụ là hổ, sư tử, báo đốm và báo hoa mai. Một số người thường nhầm lẫn loài này với báo đốm ở châu Mỹ hoặc báo hoa mai là báo có ở Việt Nam, còn báo săn sống ở châu Phi. Chào tất cả các bạn. Báo Gepa có nguồn gốc từ châu Phi và miền Trung của Iran. Nó là loài động vật chạy nhanh nhất trên cạn. Ước tính có khả năng chạy ở tốc độ 80 đến 120 km/h. Vậy để hiểu rõ hơn về báo Gepa, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhé. Về môi trường sống, báo Gepa xuất hiện ở nhiều môi trường sống khác nhau như thảo nguyên ở Serengeti, các dãy núi khô cằn ở Sahara và địa hình sa mạc đồi núi ở Iran. Loài báo Gepa bị đe dọa bởi một số yếu tố như mất môi trường sống, xung đột với con người, săn trộm và khả năng nhiễm bệnh cao. Trong lịch sử, chúng có mặt trên hầu hết các khu vực châu Phi cận Sahara và mở rộng về phía đông đến Trung Đông và đến miền Trung Ấn Độ. Báo Gepa hiện phân bố chủ yếu trong các quần thể nhỏ, manh mún ở trung tâm Iran, Nam, Đông và Tây Bắc của châu Phi. Vào năm 2016, số lượng báo Gepa toàn cầu được ước tính chỉ còn khoảng 7.100 cá thể trong tự nhiên. Nó được liệt kê là sẽ nguy cấp trong sách đỏ của IUCN. Trong quá khứ, báo Gepa được thuần hóa và huấn luyện để săn các loài động vật móng vuốt. Chúng đã được miêu tả rộng rãi trong nghệ thuật, văn học, quảng cáo và hoạt hình. Nét đặc trưng hình dáng. Báo săn thuộc họ nhà mèo có đặc điểm là thân hình nhẹ, đầu tròn nhỏ, mõm ngắn, các vệt trên khuôn mặt giống như giọt nước mắt màu đen, ngực sâu, chân dài mỏng và đuôi dài. Báo săn có thân hình mảnh mai tương đồng với loài chó nên thích nghi cao với lối sống tốc độ, trái ngược hẳn với hình dáng mạnh mẽ của những loài khác trong chi Panthera. Báo săn thường có chiều ngang vai 67 đến 94 cm, chiều dài đầu và thân là từ 1,1 đến 1,5 m. Trọng lượng có thể thay đổi theo tuổi, sức khỏe, vị trí, giới tính và phân loài. Cân nặng của những con trưởng thành thường dao động từ 21 đến 72 kg. Những con non được sinh ra trong tự nhiên nặng 1,5 lạng đến 3 lạng, trong khi những con sinh ra trong điều kiện nuôi nhốt có xu hướng lớn hơn và nặng khoảng nửa ký. Báo Gepa có kích cỡ khác nhau tùy thuộc vào giới tính, con được lớn hơn và nặng hơn so với con cái. Bộ lông thường có màu nâu xám đến trắng kem hoặc màu trắng nhạt, sẫm hơn ở phần giữa lưng. Cằm, cổ họng, phần dưới của chân và bụng có màu trắng và không có dấu vết. Phần còn lại của cơ thể được bao phủ bởi khoảng 2.000 đốm đen hình bầu dục hoặc hình tròn, cắt đều nhau, mỗi đốm có kích thước khoảng 3 đến 5 cm. Mỗi con báo có một dạng đốm riêng biệt dùng để nhận dạng từng cá thể. Bên cạnh những đốm có thể nhìn thấy rõ, trên lông còn có những vết đen mờ không đều khác. Đàn con mới sinh được bao phủ bởi lớp lông với những đốm không rõ ràng, khiến chúng có vẻ ngoài sẫm màu, màu trắng nhạt ở trên và gần như đen ở mặt dưới. Lông chủ yếu là ngắn và thô, nhưng ngực và bụng được bao phủ bởi lớp lông mềm. Có một bờm ngắn và thô dài ít nhất 8 cm dọc theo cổ và vai. Đặc điểm này nổi bật hơn ở con đực. Bờm bắt đầu như một chùm lông dài, buông thõng, màu xanh lam đến xám ở con non. Đầu nhỏ và tròn hơn so với những con mèo lớn khác. Báo Gepa ở Sahara có khuôn mặt thon gọn giống loài chó, tai nhỏ, ngắn và tròn. Có màu nâu ở gốc và các cạnh, được đánh dấu bằng các mảng đen ở mặt sau. Đôi mắt cao và có con ngươi tròn, râu ngắn hơn và ít hơn so với các loài mèo hoang dã khác. Đặc trưng của báo Gepa là những vệt đen giống như giọt nước mắt rõ rệt bắt nguồn từ khóe mắt và chạy dọc từ mũi đến miệng. Vai trò của những vệt này không được hiểu rõ ràng, có thể là để bảo vệ mắt khỏi ánh sáng của mặt trời, một đặc điểm hữu ích vì báo Gepa chủ yếu đi săn vào ban ngày, hoặc chúng có thể được sử dụng để xác định các biểu hiện trên khuôn mặt. Đặc biệt là chiếc đuôi dài và cứng cáp với một chùm lông trắng rậm rạp ở cuối, dài 60 đến 80 cm, trong khi 2/3 đuôi được bao phủ bởi các đốm. Phần 3 còn lại được đánh dấu bằng 4 đến 6 vòng hoặc sọc sẫm màu. Báo Gepa vua, tiếng Anh gọi là King Cheetah, là những con báo Gepa có một đột biến hiếm gặp với bộ lông màu kem được phủ bằng những đốm lớn và 3 sọc sẫm rộng kéo dài từ cổ đến đuôi. Báo Gepa bề ngoài giống với báo hoa mai, nhưng da báo hoa mai có đốm như hoa hồng thay vì đốm tròn và không có vệt nước mắt từ khóe mắt xuống miệng. Hơn nữa, báo Gepa cao hơn một chút so với báo hoa mai. Báo Gepa khá giống với loài chó săn Greyhound, vì cả hai đều có hình thái tương tự và khả năng đạt tốc độ khủng khiếp trong thời gian ngắn hơn các loài động vật có vú khác. Nhưng báo Gepa có thể đạt tốc độ tối đa cao hơn. Về hệ sinh thái và hành vi, báo Gepa hoạt động chủ yếu vào ban ngày,
trong khi các loài ăn thịt khác như báo hoa mai và sư tử hoạt động chủ yếu vào ban đêm. Những loài ăn thịt lớn hơn này có thể giết báo Gepa và cướp đi con mồi của chúng. Do đó, xu hướng hoạt động vào ban ngày của báo Gepa giúp chúng tránh được những kẻ săn mồi lớn hơn trong cùng khu vực, ví dụ như đồng bằng Okavango. Ở những khu vực mà báo Gepa là kẻ săn mồi chính, chẳng hạn như vùng đất nông nghiệp ở Botswana và Namibia, chúng có xu hướng gia tăng hoạt động vào ban đêm. Điều này cũng có thể xảy ra ở các khu vực khô hạn cao như Sahara, nơi nhiệt độ ban ngày có thể lên tới 43 độ C. Chu kỳ mặt trăng cũng có thể ảnh hưởng đến thói quen của báo Gepa. Hoạt động đi săn có thể tăng lên vào những đêm trăng sáng vì con mồi có thể dễ dàng nhìn thấy, mặc dù điều này đi kèm với nguy cơ gặp phải những kẻ săn mồi lớn hơn. Săn bắt là hoạt động chính trong ngày, cao điểm nhất là vào lúc bình minh và hoàng hôn. Các nhóm nghỉ ngơi trong những bãi cỏ thoáng đãng sau khi hoàng hôn. Báo Gepa thường xem xét kỹ xung quanh tại các điểm quan sát, ví dụ như vùng đất cao để kiểm tra con mồi hoặc động vật ăn thịt lớn hơn. Ngay cả trong khi nghỉ ngơi, chúng cũng thay phiên nhau theo dõi. Về tổ chức xã hội, báo Gepa có cấu trúc xã hội linh hoạt, phức tạp và có xu hướng hòa đồng hơn một số loài mèo khác, ngoại trừ sư tử. Nhìn chung là thân thiện, các cá nhân thường tránh nhau, nhưng con đực có thể tranh giành lãnh thổ hoặc tiếp cận con cái vào mùa giao phối. Và trong những trường hợp hiếm hoi, những cuộc chiến như vậy có thể dẫn đến thương tích nặng và tử vong. Con cái không có tính xã hội và ít tương tác với các cá thể khác. Chủ động hạn chế tương tác với con đực khi chúng xâm nhập vào lãnh thổ của nó hoặc trong mùa giao phối. Một số con cái, nói chung là mẹ và con cái hoặc anh chị em, có thể nghỉ ngơi bên cạnh nhau trong ngày. Con cái có xu hướng sống đơn độc hoặc sống với con của nó trong những khu vực không có chủ lãnh thổ. Những con cái thường ở gần mẹ suốt đời, nhưng những con đực non rời xa mẹ để đi sống ở nơi khác. Một số con đực có tính lãnh thổ sẽ nhóm lại với nhau suốt đời, tạo thành các liên minh cùng bảo vệ một lãnh thổ, đảm bảo quyền tiếp cận tối đa tới những con cái. Trong hầu hết các trường hợp, một liên minh sẽ bao gồm những anh em được sinh ra trong cùng một lứa và ở cùng nhau sau khi cai sữa. Nhưng những con đực không liên quan về mặt sinh học cũng được cho phép vào nhóm. Như vậy, báo Gepa sống trong 3 nhóm xã hội chính: con cái và đàn con của chúng, liên minh các con đực và cuối cùng là những con đực đơn độc. Trong khi con cái sống cuộc sống du mục, tìm kiếm con mồi trong các khu vực rộng lớn, thì con đực ít vận động hơn và thiết lập các vùng lãnh thổ nhỏ ở những khu vực có nhiều con mồi và dễ tiếp cận con cái. Về sinh sản và vòng đời, báo Gepa là loài tự kích thích rụng trứng và có thể sinh sản quanh năm. Con cái có thể đẻ lứa đầu tiên khi được 2 đến 3 năm tuổi. Sau khi mang thai gần 3 tháng, một lứa thường có 3 hoặc 4 con được sinh ra. Báo Gepa con rất dễ bị săn bởi các loài ăn thịt lớn khác như linh cẩu và sư tử. Chúng cai sữa vào khoảng 4 tháng và sống độc lập vào khoảng 20 tháng tuổi. Báo Gepa con là một trong những sinh vật dễ thương nhất ở châu Phi. Con cái có thể thụ thai lại sau 17 đến 20 tháng kể từ khi sinh, hoặc thậm chí sớm hơn nếu cả lứa con đều bị chết. Trong điều kiện nuôi nhốt, con đực có khả năng sinh sản khi gần 2 năm tuổi, nhưng điều này có thể bị trì hoãn trong tự nhiên cho đến khi con đực giành được lãnh thổ. Một nghiên cứu năm 2007 cho thấy những con cái sinh nhiều lứa thường chết sớm hơn, cho thấy có sự đánh đổi giữa tuổi thọ và sự thành công trong sinh sản hàng năm. Các bạn biết đấy, nếu báo mẹ đẻ nhiều thì chúng cũng phải săn mồi nhiều để đảm bảo thức ăn cho chính nó và những đứa con. Một số sự thật thú vị về báo Gepa. Vua tốc độ. Báo săn là động vật chạy nhanh nhất trên hành tinh. Nó có thể chạy nhanh hơn chiếc Ferrari ngày nay. Tốc độ của một con báo săn trung bình là 64 km/h trong khi chạy nước rút. Báo săn có thể đạt tốc độ hơn 100 km/h chỉ trong vòng 3 giây. Ở mức tối đa, nó có thể đạt tốc độ 120 km/h, là động vật nhanh nhất trên cạn. Vào đỉnh điểm của một cuộc rượt đuổi căng thẳng, nhiệt độ cơ thể của báo Gepa sẽ tăng lên đến 41 độ C. Khi cuộc săn kết thúc, con mồi sẽ được đem đến gần bụi rậm hoặc dưới gốc cây. Con báo bị kiệt sức sau cuộc rượt đuổi sẽ nằm nghỉ bên cạnh xác mồi và thở hổn hển trong 5 đến 55 phút. Trong khi đó, những con báo Gepa gần đó đã không tham gia vào cuộc săn thì có thể ăn thịt ngay lập tức. Khả năng ngụy trang hoàn hảo. Bộ lông của nó có màu rám nắng, cho phép nó dễ dàng hòa vào những đám cỏ cao của đồng cỏ. Toàn bộ cơ thể của nó được bao phủ bởi những đốm đen. Mô hình các đốm ở mỗi con báo Gepa là khác nhau, làm cho mỗi con có thể dễ dàng phân biệt với con khác. Hầu hết thời gian chúng nghỉ ngơi. Mặc dù chúng được biết đến với khả năng chạy nước rút đáng kinh ngạc,
Báo Gepa thực sự dành phần lớn thời gian để nghỉ ngơi, chiếm khoảng 90% thời gian của chúng. Một nghiên cứu vào năm 2014 cho thấy loài báo chỉ dành khoảng 12% thời gian trong ngày để thực sự di chuyển. Thời gian còn lại được dành để lượn lờ, tiết kiệm năng lượng cho những đợt bùng nổ tốc độ lớn. Báo Gepa không thể gầm. Tiếng gầm của những loài mèo lớn luôn gây ra sợ hãi. Tuy nhiên, báo Gepa không thể gầm. Chúng sẽ phát ra tiếng chim chíp như chim khi cảm thấy bị đe dọa, và rên như mèo khi chúng vui vẻ. Một trong những kẻ săn mồi giỏi nhất. Báo Gepa hoạt động chủ yếu vào ban ngày, cao điểm vào lúc bình minh và hoàng hôn. Nó ăn những con mồi có kích thước từ nhỏ đến trung bình, chủ yếu nặng dưới 40 kg, và con mồi yêu thích là các loài động vật móng guốc cỡ trung bình như linh dương Impala, linh dương Springbok và linh dương Thompson. Báo Gepa thường rình con mồi trong khoảng cách 60 đến 70 m, lao về phía con mồi, rượt đuổi và cắn vào cổ họng để làm con mồi chết ngạt. Báo săn có tỷ lệ săn mồi thành công trung bình từ 25 đến 40%. Tỷ lệ này cao lên đối với những con mồi nhỏ và dễ bị tổn thương hơn. Báo Gepa có thể mất 10 đến 15% số lượng con mồi chúng săn được trước các loài ăn thịt lớn hơn như báo hoa mai, linh cẩu và sư tử. Ngoài ra còn có sói xám ở Iran. Những nội dung thú vị mà mình tìm được về báo săn đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong clip tiếp theo.